Lại đây ăn thịt thỏ nào. Tiểu gì, gì không ăn sao? Tiểu gì không đói, các con ăn đi. Kim Thiện Giao chú ý thấy giày của Mạnh Vân Giao hơi nhỏ, ngón chân đều lộ rõ ra rồi. Giày không còn vừa nữa. Sao không nói với Tiểu gì? Giày này của con vẫn đi được mà. Hôm khác Tiểu gì đưa các con lên huyện mua giày mới nhé. Tiểu gì, giày này là do mẹ làm cho con không nỡ bỏ ra. Con sợ nếu cởi ra rồi sẽ chẳng bao giờ được đi giày mẹ làm nữa. Các con đang tuổi lớn, giày sớm muộn gì cũng phải thay thôi. Không phải, dì chưa nói xong mà. Sao các con lại khóc rồi? Các con có thể giặt sạch giày rồi đem cất đi làm kỷ niệm. Lúc nào nhớ mẹ thì lấy ra xem. Tiếng khóc bỗng nhiên ngừng bặt. Tiểu gì, vậy con có thể đem quần áo mẹ làm cũng cất đi làm kỷ niệm được không? Đương nhiên là được rồi. Mọi thứ trong nhà các con đều có thể giữ lại làm kỷ niệm. Nhà cũng được ạ. Con không muốn phá đi xây lại đâu. Đó là từng viên gạch hòn ngói cha mẹ tự tay xây nên. Kim Thiện Giao sững người, lúc này mới nhận ra mình đã sai. Cô chỉ muốn dành những điều tốt nhất cho lũ trẻ, để chúng nhanh chóng trưởng thành, để cô còn sớm về trời làm thần tiên, nhưng lại quên mất chúng là con người. Con người thì có thất tình lục dục. Xin lỗi, là Tiểu gì sai rồi. Đợi bán được dược liệu, chúng ta thuê người tu sửa lại nhà nhé. Thế còn xây nhà lớn không gì? Không xây nữa, nhà mình cứ ở trong căn nhà cũ này. Mạnh Vân Giao và Mạnh An Từ nhìn nhau cười, ánh mắt không giấu nổi vẻ vui mừng. Sau này có chuyện gì các con đừng giấu trong lòng. Tiểu gì đầu óc như khúc gỗ ấy, có nhiều chuyện không nghĩ thông được. Phản ứng chậm nên các con phải nói với dì. Dì sẽ không làm những điều các con không thích đâu, nhất là những chuyện liên quan đến mẹ các con. Vâng, sau này chuyện gì chúng con cũng sẽ nói với Tiểu gì. Tiểu gì đầu óc chậm chạp. Có thể hỏi An Từ ạ. Đệ ấy thông minh lắm, học cái gì cũng chỉ cần một lần là biết ngay. Thật ra dì cũng không đến nỗi ngốc thế đâu, chỉ là sống lâu quá trong rừng nguyên sinh nên không hiểu chuyện thế gian thôi. Sau bữa cơm, Mạnh Vân Giao và Mạnh An Từ nằm trên thảm cỏ. Gió hiu hiu thổi, chẳng mấy chốc đã ngủ thiếp đi. Hai nhóc thì ngủ say như hai chú heo con. Mấy đứa nhỏ này không thể chỉ ăn mỗi thịt, phải ăn cả rau củ và lương thực nữa. Mai lên huyện mua hạt giống về trồng vậy. Kim Thiện Giao ngồi trên tảng đá vừa đợi bọn trẻ tỉnh giấc, vừa đợi chó mèo đi săn quay về. Tiểu gì, sao con lại ngủ quên mất nhỉ? Lúc này Đại Hoàng và Tiểu Lê tha một con hươu chạy xuống. Đại Hoàng có lực cắn rất mạnh, con hươu đã tắt thở rồi. Về đến nhà cô chặt chân hươu ra. Chân hươu này chúng ta đem làm lễ vật dâng thầy đồ. Nghe dân làng nói trên huyện mới về đợt lương thực, bán xong dược liệu chúng ta mua gạo mới về nhé. Hôm nay muộn rồi, chỉ có thể chờ mai lên huyện thôi. Mai gì đưa các con đi mở mang tầm mắt. Tiểu gì là nhất luôn. Các con đừng có giống gì. Mấy ngàn năm du rú trong rừng nguyên sinh, chỉ có tuổi đời là tăng chứ chẳng có kiến thức gì. Bước ra khỏi núi mới biết mình là một cái cây ngốc xít. Sau đó, ba người ông cuốn sách bắt đầu buổi học hôm nay. Kim Thiện Giao dạy Mạnh Vân Giao công dụng của các loại dược liệu. Đang lúc giảng đến công dụng của ngũ vị tử, bên ngoài sân vang lên tiếng ồn ào rất lớn, kèm theo tiếng khóc lóc của bà lão họ Lý. Số đàn ơi, con đi đâu rồi? Đừng có dọa bà mà. Kim Thiện Giao đặt cuốn sách xuống, nghi hoặc bước ra ngoài, thấy bên nhà họ Lý hàng xóm đông nghịt người, trông không giống như đang cãi nhau. Có chuyện gì vậy? Sú đàn lạc mất rồi. Lý Trình dẫn người đi tìm cả buổi chiều rồi. Cô mà không biết à? Hôm nay tôi lên núi nên không biết chuyện xảy ra trong làng. Chúng ta vào núi xem thử đi. Đêm hôm vào núi, không muốn ra đi à? Phải đấy, tìm cả buổi chiều rồi. Chắc sú đàn bị kẻ buôn người bế đi mất rồi. Ông trời ơi, ông không cho tôi đường sống sao? Nhà tôi có đúng một mống này để nối dõi thôi. Bà có thể bớt mồm bớt miệng lại không? Đều tại cái đồ sao chổi nhà cô. Từ lúc về làm dâu đã không coi sú đàn ra gì rồi. Mẹ kế đúng là chẳng có ai tốt lành cả. Trả lại cháu trai cho tôi. Bà nói chuyện phải có lương tâm chứ. Từ khi về đây tôi luôn thương sú đàn như con ruột. Sao bà lại có thể suy bụng ta, ra bụng người như thế? Thôi đủ rồi, đừng cãi nhau nữa. Tìm đứa nhỏ là quan trọng nhất lúc này. Tiểu gì nhà họ Mạnh, cô thông thuộc đường núi, cô dẫn chúng tôi vào núi tìm thử xem. Tiểu gì nhà họ Mạnh ơi, tôi biết cô là người tốt bụng. Tôi xin cô giúp tôi với. Tôi già rồi chẳng biết mất lúc nào. Chỉ muốn được ở cạnh cháu trai thôi. Ba cầu xin nó chẳng bằng cầu xin tôi. Dù gì chúng ta cũng quen biết nhau mười mấy năm rồi. Nó mới đến làng này được bao lâu chứ? Có khi sú đàn bị nó đem đi bán rồi cũng nên. Cầm miệng, Điêu Từ Nương đảo mắt khinh bỉ, rồi quay đầu đi về ngủ. Thằng danh nhà họ Lý mất thì thôi, có gì mà phải huy động cả làng như thế. Thím à, không giấu gì thím. Từ sau khi bị sét đánh con đã mở được thiên nhãn rồi. Thím đợi con vào nhà bấm quẻ xem sao, có lẽ sẽ tìm thấy vị trí của sú đàn. Tôi tận mắt thấy Kim Thiện Giao bị sét đánh mà. Không sai được đâu, sai cái gì mà không sai.
Bà thấy nó bị sét đánh. Thế bà thấy nó mở thiên nhãn chưa? Tôi thấy nó chỉ là không muốn vào núi cứu người thôi. Còn bày đặt thiên với trả nhãn, tôi thấy là đang gặp của báo thì có. Không muốn vào núi thì cứ nói là không muốn. Chúng tôi có dùng dụng cụ đặc biệt ép cô được đâu. Cần gì phải bày cho thân thần thánh thánh lừa chúng tôi. Chỉ tổ làm mất thời gian tìm đứa trẻ. Kim Thiện Giao tức đến mức không nói nên lời. Rút từ trong ngực ra cuốn huấn ác lục. Chẳng cần quan tâm bên trong viết gì, cứ thế mà tuôn lời mắng mỏ. Câm miệng hết cho tôi cái lũ vô dụng này. Miệng lưỡi dẻo quẹo gớm nhỉ. Việc ai nấy làm đi. Gì đây không rảnh ngồi buôn chuyện với mấy người. Tiếng hét vang lên. Dân làng đều ngẩn người ra. Không ai dám nói gì nữa. Kim Thiện Giao nhét lại cuốn sách vào ngực, ngẩng cao đầu hiên ngang đi vào nhà. Đã bảo là đọc sách có ích mà lị. Chẳng phải trận này thắng rồi sao? Kim Thiện Giao ngồi trên giường sưởi từ từ tỏa ra linh lực. Phớt lờ cơn đau truyền tới từ vùng bụng, lan tỏa linh lực ra xa bao phủ lên toàn bộ cỏ cây. Sú đản đi về phía nam rồi. Tôi thấy nó ở phía tây. Kim Thiện Giao lần theo manh mối từ cỏ cây cung cấp, rất nhanh đã tìm thấy sú đản trong một căn nhà hoang. Cô thu hồi linh lực, nén lại sự khó chịu bước ra khỏi phòng. Tất cả dân làng đều đang dán mắt nhìn cô đầy mong đợi. Đi về phía nam 50 mét, rồi rẽ sang hướng tây 70 mét nữa. Ở đó có một căn nhà hoang. Sú đản đang ở đấy. Chẳng phải đó là nhà góa phụ họ Vương sao? Góa phụ Vương đã mất bao nhiêu năm rồi. Thằng bé đến đó làm gì? Bà Lý cũng chẳng màng gì nữa. Kim Thiện Giao nói có đúng không vậy? Lao nhanh như gió đến nhà góa phụ Vương. Mẹ có bị ngốc không vậy? Chỗ đó chúng con đã tìm mấy lượt rồi. Rõ ràng là Kim Thiện Giao đang lừa mẹ đấy. Thôi kệ để mẹ con đi đi. Có tận mắt thấy mới biết thật giả. Dân làng hóng hớt đều tụ tập ở nhà họ Lý không chịu về. Họ muốn xem Kim Thiện Giao định kết thúc màn này thế nào. Chẳng mấy chốc bà Lý bế sú đản đang hôn mê, hớt hải chạy về. Tìm thấy thật rồi này, Kim Thiện Giao. Thật sự mở được thiên nhãn rồi. Chưa chắc là trùng hợp thôi. Tôi nghe Mạnh Hồng Đức bảo cô ta là yêu nghiệt. Nếu không thì sao trời không gió không mưa lại có sét đuổi theo đánh cô ta. Có lẽ đó là phúc phận của cô ấy thì sao. Dù sao đi nữa, tìm được sú đản là tốt rồi. Thầy thuốc trong làng tiến tới bắt mạch cho sú đản, sau đó lắc đầu. Bà hãy chuẩn bị tâm lý đi. Bà Lý nghe xong thì ó khóc nức nở. Cháu ơi tỉnh lại đi cháu ơi. Kim Thiện Giao nhận được nhiều sự chăm sóc của bà Lý, giúp bà ấy tìm cháu xem như đã trả xong nhân của. Nếu còn cứu chữa thì chắc chắn sẽ phát sinh nhân của mới. Nhưng cô không nỡ để bà Lý và cháu trai phải âm dương cách biệt. Thế là cô nói về tình trạng của sú đản. Để lâu quá nên mới bị hôn mê thôi. Mọi người tránh xa ra một chút, đừng có vây quanh thằng bé. Kim Thiện Giao, cô có ý đồ gì vậy? Cả làng ai cũng lo cho sú đản. Vậy mà cô lại không cho mọi người đến gần. Cô muốn trơ mắt nhìn sú đản mất sao? Kim Thiện Giao lạnh lùng liếc qua, khiến Mạnh Hồng Đức sợ đến mức nghẹn lời. Những lời mắng nhiếc đều kẹt lại trong cổ họng. Cô bước tới, đặt tay lên mạch cổ của sú đản. Tiểu gì nhà họ Mạnh biết y thuật sao? Sao tôi không biết nhỉ? Cô ấy mới đến làng mình được bao lâu đâu. Bà thì biết cái gì? Kim Thiện Giao không muốn bị nhân của bố vây. Cô nói với bà Lý, con có thể cứu sú đản, nhưng bà phải nấu cơm cho chúng con trong vòng 1 tháng. Kim Thiện Giao, cô có con là người nữa không hả? Đang lúc dầu sôi lửa bỏng, lại đi đưa ra yêu cầu, ông mới không phải là người ấy. Cả nhà ông đều không phải là người. Ai muốn cứu thì cứu. Tiểu di của tôi không cứu nữa. Tiểu di nhà họ Mạnh, tôi làm. Tôi sẽ nấu cơm cho cô 1 tháng. Xin cô hãy cứu lấy cháu trai tôi. Kim Thiện Giao thấy bà đã đồng ý, bước tới bế sú đản đi vào trong nhà họ Lý. Bà Lý định đi theo vào, nhưng bị Mạnh An Tử chặn lại không cho vào. Nhưng bà Lý vẫn cố lách người vào trong phòng. Mạnh Vân Giao đứng bên cạnh Kim Thiện Giao, bịt miệng không dám phát ra tiếng động. Tiểu gì thế mà châm kim cho sú đản trông như con nhím vậy. Cùng kinh ngạc với cô bé còn có lão Hàn. Sú đản từ từ tỉnh lại, ngơ ngác nhìn quanh một lượt. Nhìn thấy bà Lý, thằng bé á khóc gọi bà. Con cứ tưởng không bao giờ được gặp bà nữa. Bà Lý lại được một phen khóc sướt mướt. Không ai chú ý thấy Kim Thiện Giao đã rời đi từ lúc nào. Về đến nhà, Kim Thiện Giao dỗ 2 đứa trẻ đi ngủ, điều động linh lực kiểm tra nội đan, phát hiện vết nứt trên nội đan lại có dấu hiệu lành lại. Cô vui mừng khôn xiết. Trước đây khi nội đan bị tổn thương phải mất vài năm mới lành. Lần này sao lại nhanh như vậy? Cô ngẫm lại những việc mình đã làm 2 ngày qua, những món đã ăn một lượt. Cho đến khi nghĩ tới sú đản, cô mới bừng tỉnh hiểu ra, có phải chỉ cần mình làm việc tốt thì nội đan sẽ được phục hồi hoàn toàn. Nếu đúng là vậy thì tốt quá rồi. Để kiểm chứng suy đoán này, cô quyết định ngày mai sẽ tìm người để thử lại.